Hôm nay chúng ta sẽ tìm hiểu một lịch sử rất là đặc biệt mà nhiều người chưa biết về Việt Nam. Về quốc gia đầu tiên về Việt Nam trao đổi giao thương, văn hóa và để lại ảnh hưởng rất là quan trọng cho nước mình. Đó là Bồ Đào Nha. Chính tại nơi đây 500 năm trước, Bồ Đào Nha là nước châu Âu đầu tiên đã bắt đầu quan hệ với Việt Nam. Tháng 8 năm 1516, theo lệnh của vua Bồ Đào Nha Dom Manuel thứ nhất, thuyền trưởng Fernão Pérez de Andrés, người đồng thời là thương gia và nhà ngoại giao Bồ Đào Nha, đã rời đảo Malacca của Bồ Đào Nha để khám phá Trung Quốc. Nhưng đoàn thám hiểm buộc phải thay đổi hướng đi vì một cơn bão và họ đã đến vương quốc Champa thuộc vịnh Cochinchina vào giữa tháng 9. Fernão Pérez de Andrés đặt chân lên bờ để tìm nước ngọt và báo cáo về đời sống người dân tại đây. Sau ấn tượng đầu tiên, Fernão Pérez đã ra lệnh cho các thủy thủ tặng quà cho người dân bản xứ, cố gắng làm dịu các xung đột có thể xảy ra và thiết lập mối quan hệ với họ. Fernão Pérez tiếp tục cuộc thám hiểm của mình nhưng ông không thể đi đến Trung Quốc. Ông dừng chân tại đảo Côn Sơn trên bờ biển phía nam, hiện tại thuộc quần đảo Côn Đảo của miền Nam Việt Nam. Người Bồ Đào Nha đặt tên Côn Sơn là Viking Pulau Condor, từ tiếng Mã Lai Pulau Condor. Côn Sơn hay Pulau Condor không có người ở vào thời điểm đó, nhưng đó được các thủy thủ nhớ đến vì nguồn nước ngọt tươi mát, gà, chim, rùa cùng các loại và vô cùng đa dạng. Trong một những tài liệu tiếng Bồ Đào Nha đầu tiên về Việt Nam được viết bởi tu sĩ Dominican Gaspar de Cruz. Gaspar de Cruz là một nhà truyền giáo ở Malacca và ông quyết định du lịch đến Trung Quốc để tìm hiểu về vương quốc nổi tiếng này. Trong chuyến đi của mình, ông đã đến vịnh Cochinchina để lấy nước ngọt và nghỉ ngơi. Ông mô tả đó là một quốc gia vĩ đại với rất nhiều dân và người giàu có. Quan hệ giữa Bồ Đào Nha và Việt Nam luôn thiện chí và hòa bình, trái ngược với Trung Quốc, Nhật Bản, Hoa Kỳ và Pháp luôn luôn muốn thực miền hóa hoặc chiếm Việt Nam. Bồ Đào Nha không có ý định đó và tìm cách để phát triển quan hệ và thương mại giữa hai bên. Đó là sự thật. Năm 1557, sau khi thành lập Trung tâm Thương mại Chiến lược Bồ Đào Nha tại Macau, quan hệ Việt Nam-Bồ Đào Nha đã được tăng cường. Cảng Hội An là nơi thường xuyên lui tới của các thương nhân đến từ Macau. Khi triều Nguyễn quan tâm đầu tư vào vũ khí tiên tiến, đặc bác Bồ Đào Nha từ Macau đã được chuyển đến Hội An. Vào khoảng tháng 12 hàng năm, các chuyến thám hiểm từ Macau đến Hội An sẽ được thực hiện để các thương nhân mua lại đường, gia vị, gỗ và các hàng hóa khác. Macau Việt Nam rất quan trọng đối với thương mại biển Bồ Đào Nha. Sau này, với các cửa hàng Bồ Đào Nha được mở tại Hội An, Bồ Đào Nha đã kinh doanh với người dân địa phương của Hội An, Trung Quốc, Nhật Bản và các thương nhân khác tại đây. Các thương nhân Bồ Đào Nha nhập khẩu đồng, trà, gốm sứ và các hàng hóa khác từ Trung Quốc, trong khi bán đường tinh luyện Việt Nam sang Ấn Độ và lụa và gỗ sang Hà Lan. Một bằng chứng văn hóa quan trọng khác mà người Bồ Đào Nha để lại là bảng chữ cái tiếng Việt hiện nay. Francisco de Pina là người đầu tiên dành thời gian để học tiếng Việt.
Ông hoàn toàn thông thạo và cảm thấy yêu ngôn ngữ này sau khi tiếp xúc với người dân địa phương. Từ đó ông xác định mục tiêu của mình là chuyển bản chữ cái truyền thống của Việt sang chữ Latin. Nhờ vậy và sau cái chết tình cờ của ông ở tuổi 40, những cuốn từ điển song ngữ đầu tiên đã được xuất bản bởi các nhà truyền giáo Bồ Đào Nha Gaspar do Amaral và Antonio Barbosa. Thật không may, bản thảo đã mất tích. Công giáo chính là ảnh hưởng mạnh mẽ nhất mà người Bồ Đào Nha đã để lại Việt Nam. Thông qua các nhà truyền giáo dòng tên, họ đã thành lập một số cộng đồng công giáo và xây dựng hàng chục nhà thờ. Hầu hết được xây dựng bằng vật liệu địa phương nhưng với kiến trúc Bồ Đào Nha đặc sắc. Nhà thờ Công giáo Hội An được xây dựng vào thế kỷ 20 với những tấm bảng đề cập đến tên của linh mục Francisco de Pina và sự hiện diện của ông tại hòn đảo, nơi ông đặt chân đến vào năm 1516 tại Cù Lao Chàm. Hiện nhà cổ Hội An là kết quả của ảnh hưởng kiến trúc Bồ Đào Nha. Người Hội An, lối kiến trúc Bồ Đào Nha còn được thể hiện rõ qua di tích nhà thờ Tam Hòa tại Đồng Hới, Quảng Bình, được xây dựng vào năm 1887. Đây là một trong những xứ đạo đầu tiên trong lịch sử Công giáo tại Việt Nam. Toàn bộ kiến trúc của nhà thờ đều lấy cảm hứng từ phong cách kiến trúc của Bồ Đào Nha. Tuy nhiên, từ giai đoạn 1964 trở về sau, nhà thờ phải hứng chịu những trận bom đạn từ quân đội Mỹ nên hiện tại đã bị hư hại nặng nề. Thế kỷ 16 và 17 là kỷ nguyên vàng của quan hệ văn hóa và thương mại giữa Bồ Đào Nha và Việt Nam, bao gồm thỏa thuận thương mại, giới thiệu công giáo và quốc ngữ. Francisco de Pina là người đầu tiên chuyển sang bản truyền thống của Việt Nam qua chữ Latin. Hôm nay chúng tôi đang làm sống lại kỷ nguyên vàng của mối quan hệ hòa bình và tuyệt vời nay khi giới thiệu chương trình thị thực vàng Bồ Đào Nha, giải pháp cư trú hàng đầu thế giới tại châu Âu, mang đến cho quý vị cơ hội đầu tư quốc tế thông minh và lối sống châu Âu tuyệt vời cho bản thân và gia đình. Bằng cách kết hợp quý vị với quỹ đầu tư Bồ Đào Nha được lựa chọn kỹ lưỡng, quý vị sẽ có được một khoản đầu tư an toàn, mang lại thu nhập ngoại tệ, quyền công dân và cư trú tại khối Schengen châu Âu, cũng như sở hữu quốc tịch Bồ Đào Nha. Golden Visa Bồ Đào Nha là chương trình di trú của chính phủ dành cho công dân nước ngoài với mức đầu tư là 350.000 euro. Đây là con đường đơn giản và ngắn nhất cho giới nhà đầu tư ngoài có được quyền cư trú châu Âu, đồng thời mở cánh cổng cho họ nhập quốc tịch châu Âu cho bản thân nhà đầu tư, vợ, chồng và con. Lợi thế dành cho nhà đầu tư khi tham gia chương trình Bồ Đào Nha là mức đầu tư 350.000 là lợi thế và một thấp nhất của châu Âu. Không giới hạn tuổi, yêu cầu về ngôn ngữ hay trình độ giáo dục. Thủ tục hồ sơ đơn giản nhất so với các chương trình khác và thời gian xử lý hồ sơ nhanh chóng. Yêu cầu đơn giản về nguồn tiền đầu tư. Du lịch miễn thị thực, sinh sống, học tập, làm việc tại khắp 26 nước Schengen châu Âu. Và cuối cùng, quốc tịch Bồ Đào Nha cho quý vị và cả gia đình. Quý vị có thể thành công dân toàn cầu và của châu Âu qua cái cách nhanh nhất và thông minh nhất qua dịch vụ của chúng tôi từ A tới Z. Xin tham gia buổi hội thảo chính tay tháng 11 ở thành phố Hồ Chí Minh. Buổi chia sẻ này chúng tôi cùng với quỹ đầu tư Grosvenor sẽ chia sẻ chi tiết về chương trình vàng Bồ Đào Nha để quý vị có thể đầu tư và định cư châu Âu. Cảm ơn. Chúng tôi sẽ trả lời hết câu hỏi cho quý vị và lên kế hoạch di trú tốt nhất.
ghế rất là hạn chế. Vì vậy hãy liên hệ với chúng tôi ngay hôm nay để tham gia sự kiện theo số 091 415 7381, 091 415 7381, email, Facebook, hoặc chỉ cần điền vào mẫu đăng ký bằng cách nhấp vào liên kết trong mô tả bên dưới và chúng tôi sẽ liên hệ với quý vị. Cảm ơn quý vị rất nhiều đã xem video này. Để xem thêm video nữa, hãy nhớ đăng ký kênh YouTube, like trang Facebook của chúng tôi và cho chúng tôi biết cách quý vị muốn đầu tư thông qua bình luận và chia sẻ video này. Cảm ơn.